Hello anh em. Hello. Hello anh em. Hello, teacher. Okay, how are you today? Fine, thanks. And you? Okay, I'm fine, thank you. Okay. Rồi, before our class today, let's review the old lesson. Okay? Bây giờ mình sẽ kiểm tra lại bài cũ nha. Is it okay? Yeah, teacher. Okay. Can you tell me the old lesson we learned about what? Bài cũ mình học là gì nhỉ? Về về những từ thuộc về Việt Nam ạ. Những cái từ đó sẽ gọi là gì? Những cái loại từ mà mình vừa mới học hôm trước á, cái loại từ là gì nhỉ? Nó là danh từ, động từ hay là tính từ? Danh từ ạ. Đâu phải danh từ đâu. Cái đó mình học là adjective. Nó là danh từ, nó là tính từ nha. Adjective là tính từ. Ok? Yes. Tính từ thì mình sẽ chia ra rất là nhiều loại tính từ nha. Tính từ chỉ về những cái hình dáng nè, màu sắc nè. Rồi tính từ chỉ về xuất xứ. Rồi gì nữa? Về chất liệu. Ok? Yes. Rồi bây giờ mình sẽ nói sơ qua những cái bài được rồi nha. Cái bài của hôm trước mình học. Đầu tiên sẽ là tính từ về xuất xứ. Ok, can you tell me? Yes. Can you tell me some? Con có thể kể cho cô nghe những cái tính từ mà chỉ về cái xuất xứ mà mình vừa mới học của tiết trước được không? Vietnamese, Okay. Chinese, Japanese, American, Thai, English. Ok, mình đọc sai cái của Nhật Bản này nha. Japanese. Japanese. Chứ không phải là Japan nha. Japan. Japanese. Japanese. Là bờ. Japanese. Japanese. Không có ba. Bờ. Japanese. Japanese. Okay, that's right. Rồi. How about adjective về material. Material adjectives là tính từ về chất liệu, tính từ chỉ về chất liệu. Bằng gỗ. Gold. Gold không phải là bằng gỗ nha. Gold là mấy cái mà về trang sức á, mấy cái màu vàng vàng về trang sức á, thì nó là gì? Là good. Gold. Cái mà con kêu là gold nó sẽ là vàng. Còn cái gỗ là wood, đúng rồi, wood. Good. That's right. Rồi, bằng vàng. Gold. Ok. Bằng bạc. Silver. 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 Ok. Bằng vải. Học trực tuyến là con? Bằng vải là hả? Con ơi ra bắt cơm đi đây. Quà mày đâu? Đâu, bằng vải không phải nha. Woolly không phải là bằng vải. Cái gì đấy? Này à? Woolly. Cái này à? Cái này à? Này con 5.000 này. 5.000 để giúp tạo. Woolly có lông nha. Ok, bằng clothes. That's right. Clothes. Clothes. Tắt đi cho anh Nam đi học. Ok. Tắt anh đi nhé. Tắt đi cho anh học không? Cẩn thận nhá. Đi xuống luôn. Này. Ok. Bây giờ mình sẽ kiểm về tính từ chỉ công dụng. Từ chỉ công dụng nha. Phát sinh cái chuyện gì thống kê lại không? What? Know how to. Gì ạ? Nói phải muốn biết đi. Biết đi là sao? Working. Walking. Working. Okay. You can talk. Mình có thể nói được. Talking. That's right. You can fly.
Rainy. Fly, fly. Fly, bay ạ. Bay thì nếu như mà biết bay thì sao? Nếu tính từ nói về biết bay Thì là swimming. Không. Là fly. Fly gì? Fly gì? Flying. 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 Ok. Rồi, biết bơi. Biết bơi là swimming. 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 Ok. Rồi biết chạy. Biết chạy là running. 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 Ning. Running. Running. Ok. Ví dụ như mà cô muốn hỏi con về, cô muốn nói con dịch ra cái từ con chim biết nói thì sao? Con chim biết nói là Mình sẽ talking birds. That's right. Tính từ sẽ thường đứng trước danh từ ha. Cho nên là khi mà cô hỏi như vậy thì con chỉ việc lựa cái tính từ thích hợp, con để ra đằng trước cái danh từ mà con biết rồi ha. Ok? Yes. Ok. Rồi, how about the fish can fly. The fish can fly. Con cá có thể bay thì mình sẽ kêu là gì? Flying fish. That's right. Rồi, the boy can walk. Thằng nhóc biết chạy. A boy. Là running boy. Right, okay. Rồi, now we move to the new lesson. Ok, hôm nay chúng ta sẽ học bài mới nha. Chúng ta sẽ không học về tính từ nữa. Chúng ta đã hoàn thành xong bài về tính từ rồi ha. Today we will learn about farm animals. Hôm nay chúng ta sẽ học về các con vật ở trong nông trại ha. Ok. Yeah, teacher. Okay, so now can you tell me some farm animals do you know? Con có thể nói cho cô nghe một số cái con vật ở trong nông trại mà mình biết được không? If you know in English, you can tell me by English. Or you can Zebra. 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 Cái con đó là Horse. Okay. Frog. Horse. Horse. Okay. Frog. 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 Rồi ạ. Rồi, ok. Thank you. Là con vừa kể gì? Con ngựa vằn nè, con ngựa nè. Rồi con ếch đúng không? That's right. Yes. Okay, thank you. So now we will learn about farm animals. Repeat after me. Đọc với cô nha. Farm animals. Farm animals. Okay. Right now we will how can I say? We will see a video before our class. Let's sing Yes. a song. Okay, bây giờ mình sẽ coi một cái clip ngắn nha. Okay. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on that farm he had a cow, E-I-E-I-O. What does a cow say? Meow. Oink. Moo. With a moo-moo here and a moo-moo there. Here a moo, there a moo, everywhere a moo-moo. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on that farm he had a horse, E-I-E-I-O. What does a horse say? Woof woof. Moo. Neigh. With
with a neigh neigh here and a neigh neigh there. Here a neigh, there a neigh, everywhere a neigh neigh. Old MacDonald had a farm. E-I-E-I-O. Here a quack, there a quack, oink, there an oink, everywhere an oink, oink. Old MacDonald had a farm. E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm. E-I-E-I-O. And on that farm he had a sheep. E-I-E-I-O. What does a sheep say? Cluck, cluck. Oink. Ba. The ba-ba here and a ba-ba there. Here a ba, there a ba, everywhere a ba-ba. Old MacDonald had a farm. E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm. E-I-E-I-O. And on that farm he had a duck. E-I-E-I-O. What does a duck say? Meow? Moo? Quack, quack. With a quack, quack here and a quack, quack there. Here a quack, there a quack, everywhere a quack, quack. Old MacDonald had a farm. E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm. E-I-E-I-O. And on that farm he had a rooster. E-I-E-I-O. What does a rooster say? Ribbit? Meow. Cock-a-doodle-doo. With a cock-a-doodle-doo, cock-a-doodle-doo, cock-a-doodle-doodle-doodle-doodle-doodle-doo. Old MacDonald had a farm. E-I-E-I-O. E-I-E-I-O. Không ăn ơi, nói với chị rồi. Okay. Right, can you tell me some animals you see in my video? Con nói là con nghe những con vật mà mình thấy được ở trong video nè. Nè, I have a picture. Can you tell me? What is Là it? dog, Dog. Right. Next. What else? cat, Okay. fox, Okay. And do you know this animal? They say pig, big, pig, big. big, That's big, And this one, they cow, milk. cow, Cow. And here, what is it? duck, Which one say quack quack? Quack quack. Do you know? It start with letter D. Nó sẽ bắt đầu bằng chữ giờ trong tiếng Anh. Duck. duck, That's right. And how about this one? And here. rooster, Chicken. chicken, Okay. Right. We move to the new lesson about vocabulary. What? Move. Dog. Dog. dog, Đừng nhìn cái này nha, cái này sai rồi. Dog. dog, Mình đừng có mà nó sẽ là chữ G á, nó sẽ là dog. Dog. dog, That's dog, right, that's right. Nó sẽ hơi gờ gờ đằng sau lưng đó nha. Dog. Dog. dog, Okay. Rồi, next one. What is it? Cat. cat, cat, Cat. cat, That's right. And here? Cow. Cow. cow, Okay, cow. Right, okay, write down. Write down this one.
Cow. Cow. Okay. Right here. Duck. That's right. Duck. Duck. Nha. Xong rồi có K nữa. Duck. Duck. Okay, write down. Yes, teacher. Okay. Here. Pig. Big. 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 Okay. Rồi, write out. Yes, teacher. Okay. Here. Hen. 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 Rồi, ok. Hen sẽ là con gà mái nha. Nó là con gà mái, ok? Yes. Chicken. Chicken là mình sẽ nói chung về con gà thôi ha. Yes. Rồi, here. Hen. Now, we have another one. Cock. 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 Rồi, cock là con gà trống. Rồi, write down. Bây giờ con viết lại hai cái luôn nha. Cock và hen. Còn chicken. Chicken sẽ là nói chung. Ây da. Chicken là nói gà. Nó chỉ là gà thôi. Thịt gà này nọ cũng là chicken luôn. Yes, teacher. Okay, thank you. Right here. Now we learn about the structure. Mình sẽ học về cấu trúc câu nha. Okay. Yes. Cấu trúc câu này cũng rất là quen thuộc với mình, đó là what animal is it? Ok. Con có nhớ là Yes. hồi trước là mình học về color thì mình sẽ bỏ cái con có thấy cô? Rồi, ok. Hồi trước mình học về cái color thì mình sẽ bỏ cái color vào đằng đây. Bỏ đây nè. Sẽ ghi là what color is it? Nhớ không? Con nhớ cái câu đó không? Yes. Okay. Right now, today we will learn about animals. So we will put the animal here. Mình sẽ bỏ cái animal vào đây. And we have a question is what animal is it? Con vật, cái con đó là con vật gì vậy? Ha. And Yes. okay, and you have to answer here. Is a blah blah blah. Okay. Mình sẽ trả lời là Yes. ví dụ như ở đây is a what animal? It's a big. Okay. Rồi, okay. When you want to ask something you like, khi mà con muốn hỏi một cái gì đó mà con thích á, thì mình sẽ sử dụng là do you like? Bạn có thích? Do you like ducks? Do you like ducks? Okay, repeat after me. Do Yes. you like ducks? Lặp lại với cô. Do you like ducks? Do you like duck? Nhưng mà khi mà mình hỏi vậy thì đâu phải là mình hỏi một con bạn có thích một con vịt không đâu. Mình sẽ hỏi chung luôn. Bạn có thích loài vịt không? Bạn có thích những con vịt không?
thì mình sẽ phải thêm s vào nha. Do you like dogs? Do you like dogs? Okay. If you like and you have to say, ví dụ như mà con nói con thích thì con sẽ trả lời sao? You have to say. Yes, I do. Okay, and if you don't like and you say, if you don't. No, I don't. Okay, that's right. No, I don't. No, I don't. Okay, rồi. Do you like dogs? Do you like dogs? Yes, I do. Okay, right here. Here. Đây là mình sẽ có một cái cấu trúc câu hỏi là cái con vật đó nó phát ra âm thanh như thế nào vậy? What does the dog say? Cái con chó đó nó tạo ra cái âm thanh như thế nào vậy? Là woof woof. What does the dog say? Okay, repeat after me. What does the dog say? What does the dog say? Okay, đọc nhanh lên. What does the dog say? What does the dog say? Okay, rồi. Can you tell me what does the cat say? The cat. Meow, meow. Okay, that's right. Rồi. Here. Thôi để con ghi lại cái câu đó. Cô quên. Rồi, ok, write down. Nó có che cái màn hình của con thì con kéo cái khung hình ra nha. Vâng ạ. Ok.
ghi nốt câu số 3 đó. Ok. Cô từ ở giữa sau chữ what là đọc là đơ hay là đua cô? Từ này đúng không? Here. Does. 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 Yes, teacher. Okay, thank you. Okay, so now look and put the number in the correct blank. Bây giờ mình sẽ đọc cái từ này và mình tìm cái con số thích hợp với cái từ này ha. Okay. Okay. Yes, teacher. Okay, the first one. Can you read it for me? Account number 3. Okay, here. A dog number 1. Okay, here. A big number 5. Rồi, here, number 4. The fourth. A cat number 2. Okay, and the last one. A duck number 4. Okay, rồi, can you spell it for me? Cat là C-A-T. Okay, and how can you read it? Cat là C-O-W. Okay, number 3. Number 3 là dog. D-O-G. Okay. How about the number 4? Number 4 là G-U-C-K. Okay. And number 5. Number 5 big là P-I-G. Okay, and the last one? Number 6 là H-E-N. Okay. That's right. Good job. Let's play. Từ. Rồi. Okay, I will show you something about the picture and the voice. And you guess
You guess the animal. Bây giờ cô sẽ cho con coi hình và âm thanh ha. Xong rồi con đoán tên của con vật đó, ok? Yes. Dog. Dog. Sorry. Là Cô bấm nhầm. The first one, the picture. là con chó ạ. Okay, and in English? How can we say in English? Dog. Dog. Okay. Here. Là con mèo. Cat. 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 Okay. Here. Là con vịt ạ. Duck. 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 Là con heo ạ. Rồi con Big. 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 Here. Là con bò. Cow. Okay, cow. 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 Bây giờ mình sẽ đoán thử nha. My pet is lost. It likes bones and it is very friendly. Tôi đã để lạc con vật của tôi. Nó giống như những cái xương và nó rất là thân thiện. Con đoán thử nó là cái gì nè? Câu hỏi gì ạ? Nè, ở trong cái câu này nè kêu là tôi đã làm thất lạc cái con vật của tôi đã đi lạc rồi. Nó thích xương và nó rất là thân thiện. Con động vật nào thích xương thân thiện nhỉ? It's a dog. Okay, it's a dog. Dog. Yeah. How about this one? My pet is lost. It can see in the dark and it likes mice. Cái vật của tôi nó bị thất lạc rồi. Nó có thể nhìn thấy trong bóng đêm, nó có thể nhìn được trong bóng đêm và nó điều khiển điều hòa nào? Điều khiển điều hòa đâu, tôi bật lại. Nó thích chuột. Điều khiển điều hòa đây. Điều khiển điều hòa đâu? Đây. Ngồi này với nóng này mạnh ngồi im rồi à? Kiểm tra xem là thế nào. Để ngọn trăng vào. Guess what? Cái con vật đó nó có thể nhìn thấy được trong bóng đêm, nó có thể nhìn được trong đêm và nó rất thích chuột. Nó thích chuột. Như sao? It's a cat. Cat. That's right. Okay. Rồi. Đó là một lesson. Now we move to the new lesson about this topic. Bây giờ mình sẽ coi tiếp những cái từ vựng liên quan tới cái topic này ha. Ok? Yes, teacher. Okay. I'm sure that you know this animal. Can you tell me? Cô chắc chắn là con biết con vật này nè. Can you tell me what is it? What animal is it? It's a horse. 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 Nó hơi co cái mồm này. Horse. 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 And here, do you know this animal? What is it? Zebra. Zebra. Sheep. Gì ạ? Nè, sheep. Sheep.
That's right. Sheep. sheep, Sheep. Sheep. Okay, rồi. Sheep. Bây giờ mình write down cái này. Vậy em viết. Viết cái này trước đi. Rồi con viết đấy rồi ạ. Còn cái này. sheep, Chưa viết ạ. Em chưa viết ạ. Yes, teacher. Okay. What is it? Frog. Frog. frog, Nè, nó cũng giống như là từ dog. Nó sẽ hơi có chữ gg đằng sau á. Frog. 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 That's right. Rồi, write down frog. Yes, teacher. Here. Goat. Goat. goat, Nó là goat. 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 Right here. Con chưa viết cái gì ạ. Yes, teacher. Hey, here. Duck. goose, Goose. Này là con ngỗng. Goose. Con ngỗng nó sẽ bự hơn con vịt. Ok. Goose. Yes. U kéo dài ra xong rồi ép. Goose. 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 Không có good, không có good. Gu, nó là gu xong thêm s. Goose. Goose. Okay. Yes, teacher. Rồi, do you know this animal? What is it? Rabbit. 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 Có tên đấy nha. Rabbit. Rabbit. Okay, write down. Yes, teacher. Rồi, okay. Now we learn about the new structure. Mình sẽ hỏi về lý do tại sao mà mình thích những cái con vật đó ha. Thí dụ, Yes. okay, thí dụ như mà cô nhìn những con chó, xong rồi cô hỏi con, do you like dog? Do you like dogs? Do you like dog? Okay. Bạn có thích những... Yes, I do. Okay. And why do you like them? Why do you like them? Tại sao? Tại sao con lại thích những cái con đó? Vì con chó rất trung thành ạ. Ok. Với lại nó thân thiện đúng không? Vâng ạ. Ok. Thì mình sẽ trả lời ngắn gọn là thân thiện thì sẽ là friendly. Because they are friendly. They are friendly. Here. Friendly viết như thế này nha. Friendly. Because they are friendly. Ok. Con viết lại từ friendly chưa? Chưa. Ok, mình viết lại đi nè.
Yes, teacher. Ok, thank you. Cái này nó bị gì? Ok. Rồi, bây giờ thí dụ như mà cô muốn hỏi đó có phải là con dê không? Thì mình sẽ trả lời gì? À, goat này là con dê nha. Nãy con ghi nghĩa tiếng Việt chưa? Goat là con dê. Rồi ạ. Ok. Ví dụ cô muốn hỏi là đó có phải là con dê hay không? Cô sẽ hỏi là is it a goat? Ok. Repeat after me. Is it a goat? Có ít chứ cô? Sorry. Is it a goat? I'm sorry. Làm gì đấy? Cảm ơn con nha. Is it a goat? Trả lời là Đang hỏi đấy là tôi đang hỏi đấy. yes, it is. Hoặc là no, it isn't. Yes, it is nghĩa là gì? Ví dụ như mà Yes, it is là có phải là con dê ạ? Đúng nào? no, it isn't. Là Đấy, không, đó không phải là con dê ạ. Ok, rồi, Cái right. nào đấy? Bây giờ mình viết lại hai cái cấu trúc câu đó đi ha. Tôi ở trong đấy mỏ đá tôi làm ở đấy. Cô ơi, cái câu ở trên này thì đọc được Mỏ gì đá cô? tôi làm ở đấy đấy. Why Câu do, hỏi Có của nào? cái why do, gì ạ? cái why do you gì đúng không? Vâng ạ. Hỏi người ta Why chứ do tôi you mà. like them? Why Vâng, vậy không? you like them? Anh không bảo là cái tấm ấy nào, cái tấm nhập khẩu Thái Lan nào? Tấm ấy, cái cao không? Ai đâu đâu. Tấm tường. Tấm mỹ tường chứ không phải cái tấm nhéo thì Thái Lan nhập khẩu đấy. Mác nào? Tưởng loại nhập khẩu gì mà. Tưởng loại đẻo đưa cho chết. Nhau rồi đấy đi mông không biết. Làm nào cho đúng lương tâm. Sáng mai nào? Sáng mai lịch làm tôi làm những gì đấy? Hả? Để ra xem nào. Thế phải xem nào chứ bảo thế thôi mà cứ đéo có thợ. Đến 17 làm mai 16 17 ngày mai 15 16 không làm gì. 17 làm thế nào? 17 17 làm cái gì đấy nhà tôi. Phải làm với mai làm tuần đi. Nè, có một cái câu ở đằng trên cùng con thấy không? Có ạ. Cái câu đó là what animal do you like? Có nghĩa là con vật nào mà bạn thích vậy? Lịch là mai nó làm trên tầng 2 thôi chứ. I like cái con vật. Tới chiều nay phải nắm được mai nó làm hay không làm chứ hỏi là trả lời tôi thế làm nào. Ok, bây giờ cô thử nha. What animal do you like? I like dog. Okay, that's right. Sao mai không làm à? Mình viết lại đi. Vâng ạ. Ông trả lời nó đôi tôi kéo một lần ông nốt nói luôn tôi là mai nó làm hay không làm, bảo tôi chiều nay em không làm ông phải bảo tôi về tôi đéo lấy đâu cả. Ok thì ông bảo tôi cần ngày kia tôi về nhà mới rồi thì ông phải xem nào. 16 ông bên tầng 2 chả có gì các thì không, phòng của ông già thì không, phòng khách á. Thế bên tôi sao hôm nay không làm trên tầng 2?
Nói đến 2-3 giờ lại đến về rồi, mấy giờ đấy? Thế biết đéo ông bảo này điều thợ cũng để làm đấy, thấy đéo gì đâu, thấy chiều 3-4 giờ là cũng nghỉ hết rồi. Okay, are you done? Con viết câu 1 ở trên đã. Ừ. Yes, teacher. Okay. Right here. Can you spell this animal for me? How do you spell? Con này là con gì? What animal is it? It is hot. Horse. Horse. Okay. And how do you spell it? H-O-R-S-I. Okay. E. Okay. Yeah. What is it? Frog. How do you spell frog? Là frog. Frog. F-R-O-G. Okay. Rồi. Frog. And number 2. Sheep. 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 Kéo dài ra chút nha. Sheep. Sheep. Okay. Rồi, how do you spell it? S H E E P. Okay. Rồi, next one. What is it? G. Goat. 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 Rồi, how do you spell it? G O A T. Okay. Rồi, đến mặt hot rồi. Rồi, how about number 5? Goose. Rồi, goose. G O O S E. Rồi, here, the last one. Rabbit. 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 Rồi, how do you spell it? R A B B I T. Okay. Rồi, okay, thank you for today. That's all. Rồi, cảm ơn con nha. Hôm nay mình học tới đây thôi. Rồi. After our class, you have to go to home and you have to go home and how can I say review. Okay. Mình sau khi buổi học này thì mình về nhà và mình sẽ ôn tập lại những cái gì mà mình đã học ha. Yes, teacher. Okay. The next class I will check it again and we will move to the new lesson. Bye.
Và buổi học tiếp theo thì cô sẽ kiểm tra lại những cái từ này và những cái mẫu câu ha. Rồi tụi mình sẽ học bài mới, ok? Yes, teacher. Ok, thank you. Rồi, goodbye Nam. Goodbye, teacher. Okay. Rồi, ok, see you later. Goodbye, see you later. Goodbye, teacher. Good night. Thank you. Good night.